Trong khi thế giới đang bước vào kỷ nguyên tái định hình trật tự, thì Campuchia vẫn lúng túng trong việc định hình chính mình. Khi không có một định hướng lâu dài, mọi nước đi ngắn hạn đều trở thành mạo hiểm. Khi không có bản sắc, mọi sự thân thiện cũng dễ biến thành sự lệ thuộc. Và khi không có niềm tin từ bạn bè, đối tác hay chính nhân dân mình, thì một quốc gia dù có cờ, có quốc ca, có ghế tại Liên Hợp Quốc cũng chỉ là một vai phụ trong vở kịch lớn của thế giới. Câu hỏi cuối cùng dành cho Campuchia là sẽ còn đi dây được bao lâu nữa trước khi chính sợi dây đó siết lại thành vòng trói.